Tại sao các bệnh lý di truyền vẫn tồn tại bất chấp những nỗ lực của chọn lọc tự nhiên? Chúng ta biết rằng thiên nhiên sẽ ưu ái những đặc điểm giúp cho loài sinh vật có nhiều lợi thế hơn trong việc sinh tồn và phát triển. Đây là vai trò của chọn lọc tự nhiên mà ai cũng biết. Nhưng nếu thật như vậy thì tại sao bất chấp những bất lợi của các gen di truyền có hại, các bệnh di truyền vẫn tồn tại cho đến ngày nay? Phải chăng đây chính là sai lầm của quá trình tiến hóa? Sự thật thì mối liên hệ giữa quá trình tiến hóa và bệnh lý di truyền phức tạp hơn bạn nghĩ rất nhiều. Trong video này mình sẽ tìm hiểu lý do vì sao tự nhiên quyết định vẫn giữ lại những đặc điểm di truyền vốn dĩ là bất lợi cho chúng ta. Và trước khi bắt đầu thì các bạn đừng quên cho mình một lượt thích và đăng ký kênh Thư viện Nhỏ nha. Cảm ơn các bạn. Bệnh di truyền là những căn bệnh hoặc rối loạn xảy ra do các gen bị lỗi, bị đột biến, được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Ngoài ra mình còn muốn làm rõ một thứ nữa, đó là bệnh di truyền và những bệnh do đột biến gen là không hoàn toàn giống nhau, vì bệnh do đột biến gen có thể xuất hiện từ một cá nhân hoặc là trong bào thai. Những bệnh lý di truyền này gây ra những vấn đề cực kỳ nghiêm trọng đến sức khỏe và chất lượng sống của sinh vật. Còn khái niệm chọn lọc tự nhiên có thể hiểu đơn giản là tự nhiên sẽ giữ lại những tính năng sinh học phù hợp với tự nhiên và loại bỏ những tính năng không còn phù hợp nữa. Nếu đúng là như vậy thì về mặt lý thuyết, theo thời gian những sinh vật mang vật chất di truyền bị lỗi sẽ có khả năng tồn tại thấp hơn, vì vậy dần dần chúng phải bị chọn lọc tự nhiên loại bỏ. Vậy nếu một căn bệnh làm giảm khả năng sống sót hoặc sinh sản của ai đó, liệu nó có nên được loại bỏ dần hay không? Nhưng điểm mấu chốt là qua hàng triệu năm tự nhiên vẫn cho phép những bệnh di truyền được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Đột biến gen vẫn tồn tại trong cộng đồng cho đến tận ngày hôm nay. Thì lý do và cách lý giải của tự nhiên là gì? Bản thân sự tiến hóa không phải chỉ là sự sống còn, tồn tại hay bị tiêu diệt, mà nó phải đảm bảo một sự cân bằng cực kỳ phức tạp và tinh tế. Đầu tiên, bản chất của những bệnh di truyền là sự chọn lọc tự nhiên của những đột biến gen có khả năng tồn tại được. Vậy thì thực sự bản thân chọn lọc tự nhiên đã làm xong nhiệm vụ của chúng rồi. Bởi vì trong khi chọn lọc tự nhiên dù có loại bỏ các gen có hại ra khỏi quần thể đi nữa, thì các đột biến mới vẫn liên tục xảy ra đối với những cá thể trong quần thể. Chọn lọc tự nhiên không thể kiểm soát hoặc hạn chế sự xuất hiện của những đột biến gen được. Tuy nhiên, có những đột biến gen có thể khiến cho sinh vật hoàn toàn không có khả năng tồn tại và sinh sản. Vì vậy, những đột biến như thế sẽ bị đào thải và cuối cùng chỉ còn lại những đột biến nổi trội hơn trong việc truyền lại gen đó cho các thế hệ sau. Vì thế, những căn bệnh di truyền lại được xuất hiện dưới sự dẫn dắt của chọn lọc tự nhiên. Tóm lại, một mặt thì chọn lọc tự nhiên giữ lại những đặc điểm sinh tồn ưu thế và loại bỏ những gen có hại. Mặt khác thì trong khi chúng loại bỏ những gen có hại, thì chọn lọc tự nhiên cũng giúp chọn lọc ra những đột biến gen có khả năng tồn tại trong quần thể và truyền lại những đột biến đó cho các thế hệ tiếp theo. Quá trình này diễn ra trong tự nhiên một cách liên tục, đều đặn và tự động qua các thế hệ cho tới ngày hôm nay. Lý do thứ hai là trong khi chúng ta nghĩ rằng những bệnh di truyền gây ra bởi sự đột biến gen có hại, nhưng lại có một điều thú vị khác là một số đột biến này lại thực sự có lợi khi chúng xuất hiện ở một dạng nhất định. Ví dụ như bệnh thiếu máu hồng cầu hình liềm. Nếu một người có 2 bản sao của gen hồng cầu hình liềm thì người đó sẽ mắc bệnh. Nhưng nếu họ chỉ có một bản sao thôi điều thú vị sẽ xảy ra là họ lại được trang bị khả năng chống lại bệnh sốt rét. Ở những vùng hoành hành của bệnh sốt rét rõ ràng là những cá nhân mang đột biến gen hồng cầu hình liềm trở thành một lợi thế sinh tồn, và đó là lý do tại sao gen này vẫn tồn tại trong quần thể bất chấp những tác động có hại của nó. Trường hợp này được gọi là lợi thế dị hợp tử, một tình trạng mà trong đó việc có một bản sao của gen đột biến lại có thể có lợi, nhưng có 2 bản sao thì có hại. Đó là một cách mà thiên nhiên có thể bảo tồn một đặc điểm có vẻ có hại, bởi vì trong một số điều kiện nhất định nó thực sự hữu ích. Và kể cả khi người mang gen bệnh đó không nhận được bất cứ lợi ích nào của nó, thì người đó cũng đã vô tình đóng vai trò là người vận chuyển, góp phần giúp lưu trữ và phát tán những gen gây bệnh trong quần thể. Và những gen này chỉ biểu hiện thành bệnh nếu vô tình chúng gặp nhau trong cùng một cá thể mà thôi. Lý do thứ ba là sự tồn tại của những gen đột biến có thể bảo vệ được sự đa dạng di truyền trong quần thể. Thiên nhiên quan trọng sự đa dạng di truyền và cấu trúc di truyền của chúng ta cũng vậy. Những bệnh lý di truyền có thể gây hại cho những cá nhân mang chúng, nhưng sự đa dạng di truyền lại quan trọng hơn rất nhiều đối với sự tồn vong của một loài. Hãy tưởng tượng trong một quần thể thì có những cá nhân mang những đặc điểm sinh học nổi bật, số khác thì lại không được may mắn như vậy.
Nhưng mà sự tồn tại cùng lúc của những đặc điểm sinh học khác nhau như vậy lại cung cấp cho toàn bộ quần thể một bộ công cụ đầy đủ để có thể chống chọi lại với mọi điều kiện sống khác nhau mà tự nhiên ban tặng. Bất kể là việc lưu trữ lại những gen này là có hại đối với từng cá thể, nhưng chúng lại giúp cho quần thể sinh tồn tốt hơn. Chính sự đa dạng trong thông tin di truyền này đã cho phép các đột biến có hại tồn tại, nhưng đồng thời chúng cũng mang lại sự linh hoạt về mặt di truyền cần thiết để toàn bộ quần thể có khả năng thích nghi với môi trường mới tốt hơn. Vô tình việc này lại đồng thời góp phần duy trì luôn khả năng mắc bệnh di truyền. Lý do tiếp theo là môi trường sống của sinh vật sẽ luôn luôn bị thay đổi, và khi môi trường sống thực sự thay đổi chúng sẽ làm áp lực sinh tồn, áp lực lên gen của chúng ta thay đổi theo. Trong khi đó gen của chúng ta lại tiến hóa rất chậm. Những gì từng là một đột biến có lợi có thể trở thành một căn bệnh di truyền theo thời gian, đơn giản là vì môi trường xung quanh nó đã thay đổi. Ví dụ một số gen trao đổi chất nhất định đã giúp tổ tiên chúng ta sống sót trong thời kỳ nạn đói bằng cách tích trữ chất béo một cách hiệu quả. Nhưng mà trong thế giới hiện đại ngày nay, môi trường đã có khả năng cung cấp cho chúng ta một nguồn thức ăn dồi dào. Những gen ngày đó lúc này có thể dẫn đến bệnh béo phì và các bệnh liên quan đến quá trình trao đổi chất. Môi trường đã thay đổi nhưng gen của chúng ta vẫn chậm chân rất nhiều nhịp. Chúng là những gen lỗi thời. Lý do tiếp theo là các bạn hãy tưởng tượng nếu như một quần thể đang sinh sống mà bị sụt giảm mạnh về dân số, có thể là do thiên tai, lũ lụt và những sự kiện không dự đoán được, thì lúc này các đặc điểm di truyền của những cá thể may mắn sống sót đó có thể trở nên chiếm ưu thế hơn, ngay cả khi một số đặc điểm đó là có hại. Điều này được mô tả như là một sự tắc nghẽn dân số, hoặc đôi khi là do sự trôi dạt di truyền của một quần thể. Điều này giống như việc có một nhóm người rủ nhau bỏ ra đảo hoang sinh sống, thì lúc này cấu trúc di truyền của họ sẽ trở thành nền tảng cho các thế hệ tương lai. Nếu một trong những người định cư ban đầu mang đột biến gen có hại, thì đột biến đó có thể lây lan khắp quần thể chỉ vì có quá ít sự đa dạng di truyền. Hiệu ứng này được gọi là hiệu ứng sáng lập, và đó cũng là một trong những lý do tại sao một số bệnh di truyền lại phổ biến hơn ở các quần thể bị biệt lập, ngay cả khi nó là những bệnh hiếm gặp trong nguồn gen lớn hơn của con người. Cuối cùng một số bệnh lý di truyền thực sự rất là phức tạp. Các bệnh này có khi là được gây ra bởi sự tương tác của rất nhiều gen chứ không phải chỉ một gen. Những đặc điểm này phức tạp hơn và khó bị chọn lọc tự nhiên loại bỏ hơn. Sự kết hợp của nhiều yếu tố di truyền nhỏ khiến cho việc xác định và loại bỏ nguyên nhân cơ bản của một số bệnh trở nên bất khả thi. Đến đây thì chúng ta cũng đã giải thích được lý do tại sao mà tự nhiên vẫn cho phép các bệnh lý di truyền tồn tại trong quần thể mà không bị chọn lọc tự nhiên loại bỏ. Tóm lại nhiệm vụ chính của tự nhiên là cố gắng cân bằng giữa rất nhiều yếu tố nhằm đảm bảo quần thể loài sẽ có được những lợi thế nhất định cho sự sinh tồn nói chung. Chúng là một phần của quá trình tiến hóa. Nhưng mà đối với cá nhân mỗi chúng ta, sự tồn tại của các bệnh di truyền là một rắc rối lớn mà chúng ta luôn phải tìm cách để giải quyết. Đến đây thì bạn có nghĩ liệu một số đặc điểm di truyền mà chúng ta coi là có hại ngày nay thực sự có thể nắm giữ chìa khóa cho sự sống còn trong tương lai hay không? Ở một thế giới đang thay đổi chóng mặt hàng ngày, mình hãy cùng nhau bình luận trong phần like và subscribe của video này nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới.